Rồi sau đây xin test bộ còi cho anh Nguyễn Hữu Thao ha. Đặt trên Shopee, vì gửi ở đoạn chat của Shopee không được cho nên là anh xem qua Zalo giúp em nha. Đây. Đây em test mic nha. Alo 123, alo 1234. Đây bộ còi của mình ok hết nha. Đây mình xem cái tem của nó nè. Nó dán hơi bị ngược một chút xíu ha, nhưng mà dấu hiệu đây giờ nhận biết là cái còi này là của anh ha, nhưng mà anh yên tâm, có camera ghi hình lại hết này. Đó. Rồi anh cứ yên tâm nha. Rồi cảm ơn anh. Dạ chào anh.